Mời các bạn xem đoạn hội thoại ngắn sau. Đáng lẽ hai người này đang đứng đối mặt nói chuyện với nhau, nhưng ở cú cắt vừa rồi, do camera bị đặt sai trục, cả hai lại bỗng nhiên cùng nhìn về một hướng. Hay với video này, cảnh người hùng đang bị truy đuổi bởi kẻ xấu, lại trông như hai người đang chạy về phía nhau. Bộ não chúng ta lập tức bị khựng lại để thắc mắc, ủa, họ đang nói chuyện với nhau hay đang nhìn cái gì ngoài khung hình vậy? Đó là thảm họa khi continuity bị phá vỡ. Chào mừng thầy cô và các bạn đến với topic 4. Hôm nay, chúng ta sẽ tìm hiểu về hệ thống bảo vệ không gian màn ảnh, tính liên tục, continuity và chụp hành động. Để bảo vệ không gian đó, chúng ta có 3 nguyên tắc xương sống. Chụp hành động 180 độ để cố định hướng màn ảnh, quy tắc 30 độ để tránh giật hình và cắt khớp hướng nhìn để kết nối ánh mắt của hai nhân vật. Tại sao phải tuân thủ khắt khe như vậy? Để giảm tải nhận thức. Khi không gian mượt mà, bộ não khán giả không cần tiêu tốn năng lượng để giải toán địa lý, mà dành 100% sức lực để cảm nhận diễn xuất. Nếu nhịp điệu trả lời when to cut, khi nào cắt, thì continuity là la bàn trả lời how to cut, cắt sang góc nào để khớp không gian. Nhưng quy tắc sinh ra là để bẻ gãy một cách nghệ thuật. Hãy xem cảnh thẩm vấn kinh điển trong The Dark Knight. I wanted to see what you'd do. And you didn't disappoint. You let 5 people die. Then you let Dent take your place. Even to a guy like me, that's cold. Where's Dent? Those mob fools want you gone so they can get back to the way things were. Ban đầu, trục 180 độ giữa Batman và Joker được thiết lập rất vững chắc. Nhưng ngay khi Batman mất bình tĩnh, máy quay đã liên tục cắt nhảy, lật trục qua lại hai bên. Sự phá vỡ không gian này tạo ra cảm giác chóng mặt, mất phương hướng tột độ. Dù Batman đang áp đảo thể xác, nhưng chính cú lật trục này lại ngầm khẳng định với khán giả, Joker mới là kẻ đang nắm hoàn toàn quyền thao túng tâm lý. Tổng kết lại, có 3 điểm cốt lõi editor cần nhớ. 1. Continuity không phải quy tắc máy móc, nó sinh ra để bảo vệ cảm xúc. 2. Bạn phải hiểu thật sâu luật 180 độ trước khi bẻ gãy nó để làm thủ pháp điện ảnh. 3. Trước khi một cú cắt tạo ra được nhịp điệu, nó bắt buộc phải thỏa mãn bài toán hình học của continuity. Cảm ơn thầy cô và các bạn đã lắng nghe. Bên cạnh trục 180 độ, quy tắc 30 độ cũng là một luật lệ cứng rắn để tránh hiện tượng giật hình, jump cut. Nhưng đạo diễn Jean-Luc Godard đã chứng minh, biết luật là để phá luật. Trong phân cảnh lái xe của phim Breathless, ông cố tình giữ nguyên một góc máy và cắt giật liên tục bỏ qua các khoảng thời gian. Sự phá vỡ continuity thời gian này không hề là lỗi, mà nó tạo ra một nhịp điệu bức bối, nổi loạn, phá vỡ hoàn toàn ảo giác điện ảnh truyền thống và định hình lại lịch sử dựng phim thế giới. Au revoir. Où on va? Nous porte où? À Saint-Michel. On couche ensemble ce soir? Je ne sais pas. Pourquoi? Tu crois bien avec moi? Si, c'est bien. Tout à l'heure dans François, j'ai lu un truc pas mal. Un receveur d'autobus qui avait volé 5 millions pour séduire une fille. Il se faisait passer pour un riche impresario. Ils sont descendus ensemble sur la côte. En 3 jours, ils ont grillé les 5 millions. Et là, le type, il s'est pas dégonflé. Il a dit à la fille, c'est de l'argent volé, je suis un voyou, mais je t'aime bien. Et ce que je trouve de formidable, c'est que la fille l'a pas laissé tomber. Elle lui a dit, moi aussi, je t'aime bien. Ils sont remontés ensemble à Paris. Et on les a pincés alors qu'ils cambriolaient des villas à Passy. Elle faisait le guet. C'est gentil de sa part. Pardon, vous avez un peu de feu?
Écoutez, tenez, là 100 sous, et allez vous acheter une boîte d'allumettes. J'oubliais totalement, Michel. Il faut que je m'en aille. J'ai un rendez-vous. Avec qui? Un journaliste aux Champs-Élysées qui doit me ramener à une conférence de presse. Où ça? Maintenant? Ça ne vous regarde pas. Vous êtes vraiment agaçant. Tu ne restes pas avec moi, alors? On se verra demain, mais si. Pas demain, ce soir, Patricia. Je vous ai dit que c'est impossible. Pourquoi tu es cruel? Où est-ce qu'il y a des taxis? Bon, très bien, ma voiture est à l'opéra. Tu veux que je te dépose? OK. Et ta Ford, tu ne l'as plus? Elle est au garage. Allez, quoi, je reste avec toi. De toute façon, j'ai mal à la tête. On ne sera pas ensemble, mais je voudrais rester à côté de toi. Non, ce n'est pas ça, Michel. Pourquoi vous êtes triste? Parce que je suis triste. C'est idiot. Pourquoi tu es triste? C'est mieux quand je dis vous ou tu. Pareil, je peux pas me passer de toi. Tu peux très bien. Oui, mais je veux pas. Regarde une Talbot, elle est belle, 2,5 litres. Tu es un garçon. Quoi? Je ne sais pas. Patricia, regarde-moi. C'est interdit d'aller voir Steve. Hélas, hélas, hélas. J'aime une fille qui a une très jolie nuque, de très jolis seins, une très jolie voix, de très jolis poignets, un très joli front, de très jolis genoux. Mais qui est lâche. C'est là, stop. Attends, je vais me garer, quoi. Non, c'est inutile. Bon, fous le camp. Je ne veux plus te voir. Fous le camp. Fous le camp, dégueulasse.